vào được đúng không? Ở trên biệt lập như thế này á, là anh ấy đẻ được một đứa con còn đang sơ sinh thì người ta đã đột nhập vào nhà, ăn cướp cái đứa bé đó qua bên Trung Quốc rồi quý vị. Cô Đúc TV vẫn say được nhá. Tuy rằng cô Đúc nghe không hiểu nhưng mà cái âm thanh phát ra nghe rất êm tai quý vị ạ. Đối diện quý vị là cameraman của cô Đúc TV nhá. Úi giời ơi, từng điệu nhảy nhìn rất là huyền chuyển và chuyên nghiệp đấy quý vị. Khi tiếng khèn Mông vang lên, đó cũng là thứ âm thanh duy nhất xuất hiện tại căn nhà biệt lập này. Đó là niềm vui, niềm hạnh phúc duy nhất của họ. Họ không điện, không nước sạch, không mạng, không điện thoại, không tivi, tất cả những thứ mà con người sinh ra xứng đáng được hưởng, nhưng họ đã không. Những đứa con thơ tại căn nhà này, họ chưa bao giờ biết đến trường học là gì, chưa bao giờ biết đến bạn bè là ai. Họ chơi với đá và làm bạn với đồi núi nơi đây. Có một điều khi nói ra sẽ khiến nhiều người không khỏi nghẹn lòng. Một ngày nọ từ rất lâu, khi ánh trăng của màn đêm buông xuống, một em bé được sinh ra tại căn nhà biệt lập này. Đã có kẻ cướp đột nhập vào, cướp bé ngay trên lòng mẹ bán qua Trung Quốc. Cuộc sống của họ chan chứa nhiều nước mắt và rất cần được sự chia sẻ, tình yêu thương đến từ những người may mắn như chúng ta. Xin mời quý vị khán giả hãy cùng Cú Đúc TV vào sâu bên trong để chúng ta cùng bầu bạn, cùng chia sẻ, cùng nhau tìm hiểu lối sống, văn hóa, phong tục, tập quán của bà con nơi đây, Mèo Vạc, Hà Giang. Xin mời. Tới đây mình vào hỏi nhà của gia đình này để mình đi tiếp nhé. Mình nghe thấy âm thanh lạ quý vị. Anh ở nhà anh. Nhau rồng đó. Nhà mình đang cúng hả? Nhà đang cúng. Em vào quay một tí được không? Ok. Ok. Nhân tiện đây mình quay đây quý vị. Nhau rồng. Chào anh nhé. Anh vào đây hỏi đường để đi quay ấy. Bây giờ em có thể tiến vào đây giới thiệu một tí được không? Vào được đúng không? Giống như quý vị nhìn thấy, ở đây là tục cúng của anh em người Hờ Mông nhá. Cú Đúc TV qua đây thì vô đây hỏi đường, vô tình gặp cảnh cúng này thì Cú Đúc TV quay luôn. Ở trên kia là một bàn thờ cúng quý vị. Trước mặt mình là thầy cúng nha quý vị. Đầu tiên anh ấy nói gì? Con ma đâu? Là cái này để lấy đuổi ma đi. Giống như quý vị nhìn thấy ở phía đằng trước cửa nhà chính thì chủ nhà có thiết kế một cái vật dụng gì lạ. Cái này mình chưa biết, tí mình sẽ hỏi anh chủ nhà sau. Giống như quý vị nhìn thấy đây là mèn mén của bà con người Mông ở đây nó. Cô đang làm mèn mén à? Có ta tạo ôm mốc của bây giờ? Ôm mốc của. Đa số là bà con ở trên này là bữa ăn chính của mình là mèn mén. Ui,
Giống như quý vị nhìn thấy ở đây có một cái lò rất to để bà con nấu ăn. Ui, cái chảo này to lắm quý vị. Cái chảo này to cực kỳ luôn. Cái chảo này theo như mình dự đoán ấy là dùng để nấu những cái bữa ăn lớn khi mà gia đình mình nhiều con á, là mình nấu, hoặc là mình có thể nấu cám heo các kiểu. Thầy cúng đang cúng thì mình không tiện làm phiền, mình hỏi anh nhà này nhá. Nhà anh ở đây luôn à? Ừ, có mà. Có lúc trên đó nó rồi. Lúc này mà. Lúc này. Anh chủ nhà nhà mình rất là đẹp trai ấy quý vị. Rung đầu cơ. Đúng rồi. Nhớ là họ là trò nhẹ đó, thế chỉ mà đây chỉ mà học cho đây về phê nên cho họ là sẽ bộ ca ta học tập. Anh ấy chia sẻ là ở đây cuộc sống khó khăn nên là không có nước uống, là mình uống cái vũng nước như thế này quý vị. Đây. Ôi, cái vũng nước này là mình nhìn thấy là đục lắm, đục mà không biết tại sao bà con có thể uống được. Đục ngầu luôn quý vị. Nước đục đây làm sao mình uống? Ron này chả hầu. Ron đây mà lì mà hầu thế này là. Tức là anh chị ở đây đã lọc cái nước đục như thế để mà uống ấy, anh đi lì đi chả. Mình lọc như thế nào? Mà lì mua lúa trò này đó, mà lì lúa trò mà lì mà hầu rồi. Tức là mình lấy cái tấm vải giống kiểu cái vải áo mình lọc qua ấy. Lọc qua để mình uống, như vậy là mình phải đun sôi mình mới dám uống. Bây giờ trâu màu bên mà lại hầu rồi. Trâu ta thế hầu. Tức là trâu này mà nhà lì ta tức chỉ cá hầu. Lì ta lên mà trâu ta mà thế lì cá hầu. Sau khi lọc qua thì phải đun sôi thì mới dám uống, đúng không? Nên là lúc cái tức lì ta, họ cho tức lì ta là chế là không ra đó, tôi nhớ tôi này cho nhớ to khó dễ bé này là tức chỉ bao chế để hầu để sao sao cái hầu chỗ đây là về phê ta nào là hầu tôi chỉ dùng nhau hầu mò thế khi hầu bị lì mà lì ta thế hầu chỉ lì như này mà hầu này mò này hầu như này đây chỉ chừng nữa chỉ đây chỉ mỗi đây hầu anh ấy chia sẻ là vùng cao như thế này thì cái nguồn nước hoàn toàn thiếu. Mình uống những cái nguồn nước như thế thì đôi khi còn hay bị nhiễm bệnh, phải lọc đi lọc lại nhiều lần và sau khi đun sôi thì mình mới dám uống. Anh cho em hỏi là nhà mình đang cúng cái gì nhỉ? Cái ta tỏ uột dính anh đó. Ta tỏ uột dính anh hộp lì. Nhà mình đang cúng để gọi hồn. Mình gọi hồn gì nhỉ? Pe hộp lì rồi để trả lời bây giờ mong rồi bây giờ mong mà bây giờ để tỏi bé mồi rồi mà bây giờ tỏi tụ chim mồi, lọ bấy tụ chim mồi để bây giờ hộp bé hộp lì ta mà bé để họ rong giờ để chỉ rong mà không đã bé họ một ít sinh à. Tức là gia đình của anh ấy là đang có người ốm nên là mình gọi thầy cúng về để mình thuê cúng trước quý vị. Mình thuê cúng thì nếu mà khỏi thì là mình dừng, còn sau khi cúng mà không khỏi thì mới đi bệnh viện sau. Thọ sinh ở tụi lò này tôi rõ này là thọ sinh tôi thì giờ thì này xã chỗ họ lò gạo tụi lò mà thì này họ ba họ lò giờ giờ họ nào gạo tụi lò ba này ba chỗ mà tôi ba với lúc họ để bù đồ bé sau đó nhớ này to xe bé nhỏ hạt ra nhớ này to xe này để tụi nó nhiều chỉ nào đâu nó mỏ của thế chỗ nó rau bị phải lại xíu rồi chỉ nó đây thì chỉ mà hầu ít cho đây bị phê đàn thôi mà chim mà hầu như này chỉ chắc treo. Anh ấy có chia sẻ rằng là cái nguồn nước ở trên này cực kỳ khan hiếm như thế này, bà con ở trên này khổ, thì anh ấy có mở lời kêu gọi các mạnh thường quân nào giúp đỡ được thì có thể xây một cái bể nho nhỏ để bà con gia đình mình làm cái bể để chứa nước ấy quý vị. Đấy thì anh có một lời kêu gọi như thế. Anh ơi, em muốn đi tìm cái gia đình mà nó ở biệt lập ở dưới kia, đường đi chỗ nào nhỉ? Bé ta toàn trá gì mong gợt nhớ từ chưa một cho kế từ. Trong đầu mà này trong một này một trong đầu này này một đầu này một trong đầu này một nhỏ đầu tụ hùa để chú chỉ một yếu tụ vào á. Tức là anh ấy chỉ đường là có hai con đường. Ở dưới này có cái ngã ba thì đi cái con đường rẽ phải thì đi tốt hơn. Thế thì em cảm ơn anh nhé. Cảm ơn anh. Giờ không sao. Em quay video lên như thế này. Theo cái lời kêu gọi của anh thì các mạnh thường quân nào mà thương anh muốn hỗ trợ cho anh thì họ sẽ liên hệ cho em và tặng quà cho anh để mình xây cái bể chứa nước nhỏ nhỏ nhá. Rồi thế em cảm ơn nhá. Vâng. Rồi. Thế bây giờ mình chuẩn bị đi nhỉ. Nếu muốn gì để lò chế nó mỏ nữa. Anh ấy mời mình là khi nào đi thì về lại ăn cơm. Bà con trên này rất thật thà quý vị. Lên đây thì hoàn toàn là không sợ đói đâu. Thậm chí mình không đói, bà con vẫn sẵn sàng mời mình ăn. Tuy rằng những bữa cơm dân dã và giản dị thôi, nhưng mà tấm lòng luôn luôn bao la bát ngát. Đây mình xuống đây quay cái hũng nước này của anh nhà mình chia sẻ là mình uống cái vũng nước như thế này.
Cái vũng nước này theo như mình thấy á, chỉ dùng để cho trâu tắm thôi quý vị ạ. Nhưng mà đây là cái vũng nước con người uống nha quý vị nha. Cho nên ấy, anh chia sẻ là uống là thường xuyên là bị bệnh. Gia đình hoàn toàn không có một chút xi măng hoặc là các cơ sở vật liệu nào để xây một cái bể chứa nước nho nhỏ cho mình. Anh chỉ mong muốn là có một cái bể nho nhỏ thôi, 3-4 mét vuông cũng được. Kiểu này để mình xem nào. Ở trên này hầu như là chúng ta không được đi xe đâu quý vị. Đi xe là chỉ đi ở những đường quốc lộ thôi. Còn khi mà mình vào nhà dân ấy là xe phải để ngoài quốc lộ. Phải đi đường đất đường đá như thế này. Đi quay mỗi vùng thì đều có cái sự vất vả và khó khăn riêng của mỗi vùng đó quý vị. Những cái sự trải nghiệm như thế này đối với cô Đúc đó là một điều tốt lành và phong phú trong cuộc sống. Rất hợp với lại là phong cách của cô Đúc TV. Những cái hoàn cảnh biệt lập như thế này luôn phải qua những cái cung đường độc lạ như thế này quý vị. Nơi mà ít người bước chân tới. Gia đình này theo cô Đúc TV tìm hiểu trước đó thì ở mỗi một gia đình trên này thôi, xa xôi đến mức độ mà không có khẩu. Rồi mấy đứa con là không có giấy khai sinh, không được đi học luôn quý vị. Đấy, không được bước chân tới trường để học biết mặt chữ. Mấy chị em thì hoàn toàn không có cơ hội để mà ra ngoài làng chơi đùa với những trẻ em ở những gia đình khác để kiếm niềm vui tuổi thơ ấu. Mấy anh chị em trong gia đình thì chỉ biết chơi đùa với nhau trên những cái vách đá đồi núi như thế này quý vị, quanh năm suốt tháng từ bao đời nay rồi. Mình mà không hỏi đường thì không có người dân chỉ dẫn thì hoàn toàn không kiếm được những gia đình như thế này. Ôi, đi dưới này ấy. Nhà của gia đình này ở đây quý vị thấy rồi. Hy vọng là họ ở nhà. Thường những gia đình biệt lập này họ không biết đi làm gì ở đâu đâu. Họ thường xuyên ở nhà ấy. Đa số là như vậy. Hiếm khi mà không gặp họ ở nhà lắm. Ôi, bó củi này. Ở trên này những người dân thường tích trữ củi riêng cho mình để đun vào mùa đông đó quý vị. Có ai ở nhà không nhỉ? Nịp bố nhất chế. À có. Chúng ta cùng vào bên trong nhỉ. Đây, dù mình để tạm đây. Ui, nóng lắm. Ở nhà chú. Chào chú nha, nhớ rong ó. Chủ nhà mình đây quý vị. Ôi. Hôm nay cháu tới thăm gia đình cô chú nha. Nó nói biết tôi sẽ xuống này á. Dạ. Tôi thay đổi mình gì. Anh này hay luôn mình gì. Cùng trò chuyện với gia đình của chú một chút. Chú cho phép cháu vào quay nhá. Thó có biết tôi thay đổi mình gì rồi. Chú luôn luôn đồng ý quý vị. Ở nhà chị. Anh cho em hỏi là năm nay anh bao nhiêu tuổi rồi? Trời xong rồi. Đó trời gì xong. Lâu chiều gì xong. Thế này thì mình xin phép gọi bằng anh chị nhá. Anh tên gì nhỉ? Colombe Hulicha. Là Mùa này. Mùa. Anh ấy tên Mùa, năm nay 48 tuổi. Thế chị nhà mình? Gia Thị Kia. Giàng Thị Kia. Tên của chị vợ là Giàng Thị Kia. Năm nay chị bao nhiêu tuổi rồi? Trời xong lại. Tới chào. Anh có biết nói tiếng phổ thông sõi không? Em có thể giao tiếp tiếng phổ thông với anh không? Mà tới trời. Anh ấy không biết tiếng phổ thông rõ cho lắm nên là mình sẽ sử dụng tiếng địa phương, sau đó mình sẽ dịch lại chi tiết cho quý vị nhé. Đảm bảo cô Đúc sẽ đảm bảo quý vị sẽ hiểu rõ được nội dung câu chuyện này. Em xin phép quay sơ qua cái nhà của mình một tí nhỉ. Giống như quý vị nhìn thấy khi mà vào trong nhà là hoàn toàn không thấy bất cứ một cái gì có giá trị. Cái này được lập bằng ván ép. Cái tấm ván ép này là anh mua về phải không, cho nó vào có dúa lỏ. Có dúa lỏ. Thông đấy sự là cho nông liệt ta. Cho nông liệt ta là cá lô ta là cho số tôi là chỉ cái nhớ là chơi một cậu liệt ta. Anh ấy chia sẻ rằng là trước đó là anh ấy lập bằng những cái cây gỗ nhỏ nhỏ bằng này á.
sau một thời gian mưa gió rồi nó mục mọt hết thì anh mới đi mua cái ván ép này về để mình ép vào. Cái lượng cây trên này hầu như là không có, toàn đá không quý vị, nên là anh ấy chọn phương pháp là dùng ván ép. Em thấy con đường lên đây là nó rất xa, đi bộ hàng tiếng đồng hồ thì anh làm sao mà vận chuyển được ván ép này vào. Cho cái tuần là nó cứ khứ thì như anh chỉ trong chùa chả có thủ tàu cho nó lò. Cô mà thứ ý giờ mà chỉ một tiền mà ý giờ cứ ý đại chứ. Mỗi một lần anh ấy vận chuyển lên đây thì chỉ vác được một tấm thôi quý vị, đi vác hàng tiếng đồng hồ. Ôi khó khăn đấy nhỉ. Thế mình tiến qua đây một tí. Vô đây thì quý giá nhất là những cái son cái nồi, quý vị, hoàn toàn không có cái gì quý giá hết. Đây là phòng ngủ của gia đình anh chị nhé. Quý vị thấy một cái không gian hạnh phúc của gia đình được làm ra bằng những cái vật liệu thô sơ, tre nứa ở vùng cao như thế này. Một cái không gian theo như mình nghĩ là giản dị, thiếu thốn, nhưng mà có cái trái tim vàng trong đó, luôn luôn hâm nóng tình yêu của mình trong cái không gian như thế này quý vị. Ui, chó anh, chó này nó có cắn không? Lấy bột tỏ. Chỉ tỏ. Mẹ ấy chỉ tỏ. Chạy vào chi. Mẹ nữ chỉ tỏ vào giò. Chỉ tỏ. Anh ấy chia sẻ là chó sủa thôi, nó không có cắn. Trên này anh chị có thiết kế cho mình một cái gác, hầu như là gia đình nào cũng có cái gác để đây. Cái gác này là mình thiết kế để nhằm mục đích gì anh? Lúc xa nó có ô chỉ chéo đất chị? Trò bóc cừ này. Trò bóc cừ để ngô. Chỉ mua té của chị, không mẹ có dễ thì chị tại mua bé cả bao sáu. Anh chia sẻ cái này là mình dùng để gác ngô, anh không có nương rẫy làm, chỉ trồng một ít trên núi đá này thôi để có 2-3 bao ngô để mình ăn mèn mén. Cô Đúc TV khám phá khu vực Đồng Văn Mèo Vạc trên Hà Giang này thì 90% là bà con ăn mèn mén quý vị, tức là ăn ngô ấy. Mèn mén được tạo ra từ ngô. Mình lên đây một xíu nhỉ. Cái cầu thang này tại sao anh không làm to rộng hơn để cho an toàn mà anh làm một cây thế này? Tuần đấy nó có chịu lo mình gì của ta bỏ ôm mè nó sức. Chỉ muốn tông là. Chỉ muốn tông không. Muốn tông là thế gì đâu cho tông là chỉ một tê vô phá là tê mua thì cho tông từ thò chứ. Còn là ua giờ lạnh nhau cầu sang cầu mình chỉ sản mình chỉ. Ở trên này hoàn toàn không có gỗ làm nên là chỉ tận dụng được tí nào thì đấy thôi. Vượt chớ lên không? Anh bảo không cần phải cởi dép, có thể lên đây. Mình trèo lên đây xem nào. Ngô của ngô đây. Ui cũng hơi. Cái này có chắc không em thấy kiểu nó lung lay á, bột chua. Anh bảo chắc nhưng mà mình lên mình thấy kiểu nó dập. Cái gác của bà con anh em người Hờ Mông mình trên này là như thế này nha quý vị. Để ngô như thế này. Cái số lượng ngô của anh làm ra chỉ được bằng này thôi hay là mình thu hoạch chưa hết? Có cái chó bó cửa có ô tô bộ nó xứ lò dò sâu cho tao ta. Không, kêu con mình là mình được 6 á. Tức là còn một chút nữa thôi, vẫn chưa thu hoạch hết. Như vậy là cái lượng ngô của anh chị tạo ra đây thì rất ít quý vị. Theo như cô Đúc TV quan sát thì không đủ ăn, vô cùng thiếu thốn. Thôi mình xuống để trò chuyện với anh chị một tí. Ui. Khi lên thì dễ mà khi xuống có mỗi một cây như thế này khó ấy. Mình vô đây thì chủ nhà mình có một cái khèn đấy quý vị. Đây là khèn Mông nhá. Khèn Mông là một cái văn hóa âm nhạc của anh em người Mông trên này. Mình bảo anh ấy thổi qua và nhảy qua những cái điệu khèn của anh em người Mông mình để cho quý vị cùng thưởng thức nhé. Đây anh nhảy. Tuy rằng cô Đúc nghe không hiểu nhưng mà cái âm thanh phát ra nghe rất êm tai quý vị ạ.
khi mà nghe những âm thanh và những bài nhảy như thế này, thực sự là ở tại một cái không gian hẻo lánh xa xôi như thế này, một cái âm thanh âm nhạc được phát lên thì toàn khu vực này tưởng chừng như là đang có một cái sân khấu âm nhạc vậy ấy, quý vị. Ui, nghe sướng lắm. Thường thổi kèn như thế này thì vào những cái dịp lễ hội á, là mình có một cái bộ trang phục riêng thì nó sẽ đẹp hơn. Để mà biết thổi kèn như thế này thì yêu cầu chúng ta cần phải có một cái nghệ thuật rất cao nha quý vị. Thổi kèn là một trong những cái công cụ âm nhạc hết sức khó quý vị. Xong rồi hả? Người ta thường nói là nhập gia tùy tục quý vị. Đến lượt Cô Đúc TV thể hiện nhé. Thấy không? Đối diện quý vị là cameraman của Cô Đúc TV nhá. Úi giời ơi, từng điệu nhảy nhìn rất là uyển chuyển và chuyên nghiệp đấy quý vị. Ui giời ơi, hay quá em ơi. Nhảy khen như thế này mà đi tán gái thì tuyệt vời rồi. Hay quá em ơi. Ở đây theo em quan sát thì mình không có điện thì mình làm gì mà làm được mèn mén ăn. Đó nó chỉ mua vào tỷ ngày ôi chán đi rổ tôm không bắt cứ nọ. Thế rõ lúc dễ mẹ đi. À, chỉ mua chè chỉ tao mẹ kho chè dù là kho tao đi dẫn nó đi chả. Thường thường ở những nơi phát triển bà con là dùng máy móc để mà tạo ra bột ngô quý vị, xay ra thành bột ngô, nhưng mà gia đình anh chị đây là vẫn làm bằng thủ công, tức là có một cái cối đá đầu bên kia. Cô Đúc TV sẽ review cái cối đá, cái cách mà gia đình làm mèn mén ăn như thế nào nhá. Rồi chúng ta đi. Có khéo có sấy giỏ. Ngô là mình bỏ cả đống vào trong này luôn đúng không anh? Cho có cứ cho tan thôi nữa nó. Cho tan thôi nó bây giờ. Cho miếng rồi. Cho miếng rồi. Tức là ngô anh ấy chia sẻ là không phải bỏ hết vào đây mà là bỏ từng tí một thôi. Đấy, xay như thế này quý vị. Ui dồi ôi. Ở trên này nếu mà để mà xay ra những cái bột mẻn mén như thế này là một cái công trình lớn đấy quý vị. Xay chậm lắm. Một tập là kỳ. Đây chị để cho em xay xem nhá. Có khởi cú rõ hết rồi. Tức là mình đẩy về phía trước như thế này đúng không? Cái đá này có vẻ cũng nặng đấy. Cô Đúc TV vẫn xay được nhá. Cái cối này nó nặng ấy, nhưng mà khi mà mình đã bắt nhịp được xay rồi thì nó lại nhẹ quý vị ạ. Khi mà mình xay mèn mén như thế này á, là luôn có một người ở đó để mà mình bỏ từng hạt ngô vào, chứ không phải là bỏ nguyên một đống vào đâu quý vị. Ui, xay thế này quý vị có thể thấy nhìn từng hạt bột ngô nó rơi ra một cách một ít như thế này. Thì để mà nấu một bữa cơm như thế này á, là tốn thời gian lắm quý vị. Mỗi một lần xay như thế này là cần phải 2 người. Cũng khá là mệt đấy. Mệt lắm quý vị. Ui rồi ôi. Ở dưới xuôi chúng ta thì chỉ cần bỏ gạo vào rồi chúng ta cắm điện vào, tầm 30 phút là chúng ta có cơm ăn rồi. Còn trên này bà con để có một bữa cơm ăn thì phải mất hàng giờ đồng hồ để mình tạo ra cái bột ngô như thế này á quý vị. Ôi cũng mệt phết. Xay một hồi cũng mệt đấy. Rồi.
Thường thường là mình xay đủ một bữa ăn là mất khoảng độ bao nhiêu giờ đồng hồ anh? Y dầu dù rõ rệt là dầu dù nó ít vừa thì bông bị chờ lúc xì hở. Và đi lúc xí hở tê chứ. Của bông y mông, y tỉnh trung. Nhà dồn đó mà có tỉnh trung á. Nếu mà xay nhiều thì mất tầm 2 tiếng đồng hồ quý vị. Mỗi lần xay á, là phải 2 người đúng không? Rồi bé như vậy thì trung. Anh ấy chia sẻ xay bằng này là đã mất 1 tiếng rồi quý vị. Mất 1 tiếng rồi. Mỗi lần xay là mình phải cần 2 người đâu. Y dầu dù rộ rồi dụ ăn hình rồi. Rồi. Ui dồi ôi. Ở trước cửa chính của nhà anh chị là một cái vách núi sâu thẳm xuống phía dưới quý vị ạ. Ở đây thì khi mà mình nhìn xuống cái làng ở dưới kia, có một cái làng cũng khá là hiện đại phết ở dưới kia. Trông như vậy thôi quý vị, nhưng mà đi rất xa và rất xa nhá. Khu vực trên này được gọi là biệt lập luôn rồi. Nếu mà đi bộ xuống đó thì phải mất ít nhất tầm phải 2 ngày đường. Từ trên này thì mình thấy có một cái view rất đẹp quý vị. Có thể bao quát được toàn bộ khu vực phía bên dưới kia. Đây, quý vị có thể nhìn thấy. Không hiểu nguyên nhân vì sao anh chị lại quyết định làm cho mình một ngôi nhà biệt lập trên này, sống với những đứa con ở trên này. Tí nữa mình sẽ khai thác rõ hơn. Mình chuyển xuống đây một tí nhỉ. Mình có thấy chuông dê kêu. Đây là chuồng dê của anh ấy, để mình xem. Tuy rằng ở biệt lập khó khăn như thế này nhưng mà anh chị vẫn sắm những con dê cho mình để mình nuôi nhá. Anh ở đây anh nuôi 2 con thôi hả? Có gió tù sức? Chỉ mất cái chỉ chú khai chú. Khơi lưu du. Khai là chú chú mình nhua. Tức là anh ấy không có tiền mua về, anh lấy 2 con mẹ về nuôi để mà đẻ con ra thì mình chia đôi ấy quý vị. Đấy. Thế là cô khai là dù cho tao mình nhua mà là tôi cho lâu tôi cho mình nhua. Mình nuôi như thế này thì người chủ lấy con mẹ, còn gia đình mình lấy con con. Ở trên này núi đá như thế này em thấy không có cỏ thì làm sao anh có thể nuôi được? Bên nó cũng tự sử dụng một rau cả dù tao thiết. Cô dù khó dễ nhưng mà rồi dù cho ni thứ cô tao cái này nhung bỏ chỉ tao khai chỉ tao nhung dù. Thế khai ở tụi chị ni rồi chân cứ tì khai ở tụi ni là dù nhưng mà để chỉ muốn tiếc dù chỉ tao chết thôi dù đó mà khá tụi là dù mà mình tiếc bắt tao dù ít khó tròn dễ nhau ni. Anh ấy chia sẻ thì cái hoàn cảnh hết sức khó khăn. 2 con dê này thì anh ấy lấy của anh em về nuôi để mình thu nhập được từng nào từng đó, tức là mình chỉ lấy con thôi. Con là mình lấy hết hay là mình phải chia đôi cho mình nhỏ dù lò coi yếu tà xì trình phai? Phai dù phai chứ chỉ rồi ui dù chỉ xong ô tụi mà lên tù cái tụi mà thì tôi mua phai tia nhau ni. Con sinh ra thì chia đôi con hết quý vị. 2 con thì mỗi người lấy 1 con. Nếu mà sinh 1 con thì bán đi chia đôi tiền. Khi nãy mình có hỏi câu là không có cỏ thì làm sao nuôi, anh mà cứ thả rông như thế thôi, nó đi ăn gì thì ăn. Đấy, đơn giản. Cuộc sống trên này thì cái diện tích đất hầu như là không có. Đi đâu cũng toàn là vách núi. Mở mắt ra đập vào nhãn quan của mình đều là vách núi như thế này. Gia đình mình có bao nhiêu đứa con hả anh? P1 bây giờ tù nhùa lợ. Nemo bây giờ tù nhùa lợ. Và bé được tu. Một bé tổ tốt sức. Mà ít tuần sẽ bóng lại. Tàn thở dọc lâu tù bây giờ. Ở chi tù mà mấy tù lòng nhiều một chút cũ. Anh ấy có 5 người con. Có 3 người đứa con trai, 1 đứa mất và cuộc sống khổ quá, 1 đứa đã bỏ nhà ra đi bên Trung Quốc rồi quý vị. Bé người con đó đi Trung Quốc làm thuê hay là trốn đi luôn? Còn tù tu ở một tàu số rồi nhiều cái một là sự mua số ở rõ chứ. Thì chúng thầy lâu nhiều thầy chỉ tập bao lù. Nhà sau tốt sao chê một lại. Anh chia sẻ một cái câu chuyện như thế này, tức là ngày xưa ở trên biệt lập như thế này á, là anh ấy đẻ được 1 đứa con còn đang sơ sinh thì người ta đã đột nhập vào nhà, ăn cướp cái đứa bé đó qua bên Trung Quốc rồi quý vị, chứ không phải là gia đình khổ rồi bé trốn. Cú Đúc TV xin lỗi khi nãy chưa hiểu rõ được câu chuyện. Thế là lúc mà con đang sơ sinh là người ta đã đột nhập vào cướp đi Trung Quốc. Bao nhiêu chùa con trai luôn con trai chỉ nó lù mù tao nhỉ mù rồi sau tôi nhỉ cha mù mua gì tầng cái cà lì này ý ảnh luôn người là tôi cha mù. Anh ấy chia sẻ là vợ của anh ấy nặng tai. Vào cái thời điểm đó thì khoảng độ 8 giờ tối, trời đang trăng đang sáng nữa quý vị, nên là họ đột nhập vào cướp đứa bé đi luôn.
Chị cho em hỏi là trong quá trình mà người ta cướp đứa bé đi thì hình thức người ta cướp như thế nào? Nè tỷ lỡ lúc sẽ ở lỡ tua xá tụi mình ở lỡ xá đi chả? Tham là xuống tiền. Tham là xuống tiền thì bữa nó có tệ vào liền tụi mình nhớ vậy thì vô liền thì chỉ là từng cao muốn nhớ đi tuần nào thì chỉ là hát sân đã là uất tệ uất tai rồi mình. Chị ấy nặng tai thì mình nói chị ấy không nghe nên là anh ấy tường thuật lại. Tức là buổi tối hai mẹ con đang ngủ với nhau, đang ôm đứa con vào lòng thì người ta vào nhà xong người ta giật đứa bé đi, thì chị có đuổi theo tới cửa này, người ta còn sử dụng những hành động chân tay để mà áp dụng cái vũ lực dành cho chị ấy. Thế thì từ khi mà cướp đứa bé đi thì công an có vào điều tra không? Thầu lỡ xá tụi mình ở cung nhang của tổ điều tra. Tổ mà. Ủa rồi là tôi trả tao một tổ chế công an tôi để tôi hù. Như vậy thì có điều tra ra không, có bắt được kẻ ăn cướp đó không? Lỡ có điều tra tờ. Hù bé hay gì tờ bé hay tổ đó không vì sao gì tổ số có là tổ là ta lại. Nó chua thì lại tổ ta. Mà mới tù là tới một cái thò rồi nếu tôi nhiều có lò tao chơi mua rồi sai gì xong. Tức là sau khi ăn cướp thì công an Việt Nam mình vẫn điều tra ra được và bắt được đi tù, còn cái người bên Trung Quốc kia thì uống thuốc và ra đi. Khi mà nhắc tới an ninh chính trị Việt Nam thì đó là số 1 thế giới quý vị. Lưới trời lồng lộng, khi mà phạm tội sẽ không bao giờ thoát được. Khi mà chúng ta đang sống ở trên đất nước Việt Nam này, Việt Nam của chúng ta có các chiến sĩ công an rất giỏi. Cái giỏi đó là vượt qua quốc tế luôn rồi. Thế thì sau khi họ cướp đi như thế, công an điều tra ra rồi, mình có tìm được đứa bé về không? Lỡ điều tra tới này của gan tàu tù của bao tù mình ở Liên Mông. Chỉ bao miệt kho này. Tức là làm nhiều cho mù trâu lú trồng từ rồi mà cho lò là cho tôi tưởng hút cho cú tôi tin tệ đã con ta mù chứ. Khi mà mang đứa con đi bán qua bên đó thì đứa con người ta vận chuyển đi khu vực nào thì mình tìm không ra đứa con, nhưng mà vẫn tìm được cái người mà thực hiện cái vụ trộm cướp đó. Cả người Trung Quốc cũng bắt được luôn quý vị. Thế đây là một cái tình trạng mà Cú Đúc TV nghe lần đầu tiên trong cuộc đời này á. Thế bây giờ theo như em quan sát thì con của nhà mình vẫn còn đang nhỏ nhỉ? Còn tên mấy tôi mình nhiều chỉnh mê rồi. Chỉnh mê mà tôi sau nhiều nhóm mà nên ý là rồi. Nếu mà đứa con đầu của anh ấy lớn thì bây giờ đã thanh niên giống như Cú Đúc TV rồi quý vị. Theo như anh chia sẻ, hiện tại là anh ấy có 3 người con nhưng mà những đứa con đang nhỏ lắm. Cú Đúc TV không tiện quay lên đây nha quý vị. Toàn bộ có được đi học không anh? Tàn thón để cho nhục vào một cần thôi. Nhốn đấy bữa nào đi chỉ cả này. Tại sao lại không cho con mình đi học? Vì đi trả chỉ pu dù tìm mấy tôi mình nhục một cần thôi. Là chỉ hu này. Cho mà này đi là chương trình là chỉ hay là chỉ hu cho nhiều thứ tôi nó này mà này mù cả yêu cả chỉ cả chỉ mà thứ tôi này mà mù là cụ yếu chỉ khía và là để đó cá lò. Anh ấy chia sẻ là anh ở nơi đây là một nơi biệt lập xa xôi hẻo lánh, xa khu đông dân cư thì những đứa con của mình hoàn toàn không được đi học quý vị. Thậm chí là những đứa con chưa bao giờ tiếp xúc với thế giới bên ngoài, chưa bao giờ biết những trẻ em hàng xóm là như thế nào quý vị, tự chơi với nhau trên những cái vách núi đá như thế này thôi. Những đứa trẻ ở dưới xuôi ấy, hoặc là ở những vùng nào phát triển thì luôn luôn có ba mẹ dẫn đi học đàng hoàng, bữa cơm no đầy đủ ấm cúng và được chơi những cái đồ chơi hiện đại như xe, máy móc, máy xúc các kiểu. Nhưng mà những em bé ở đây thì cả đời không bao giờ mơ thấy một cái xe là nó như thế nào. Thương. Cú Đúc TV không biết nói nhiều hơn để lột tả được cái hoàn cảnh như thế này. Thế thì toàn bộ gia đình mình là không biết tiếng phổ thông đúng không? Tàn thói bê dị nền chứ mình từ giờ hay lối nhắn lại rồi. Chỉ muốn này này. Hoàn toàn không biết nói quý vị, chỉ giao tiếp được tiếng địa phương đây thôi. Như thế này thì anh chị ở biệt lập như thế này, gạo nước, cơm nước thì mình mua về ăn như thế nào? Mình này nhá, từ chua lên ở nói chế tiền máu rau thì này qua trả vốn nào? Bây giờ thì chỉ mua mà khả mấy chỗ khó tại mù cho cho nước trà tên mà lỡ họ thả mấy khó lo trả nó. Ở đây hoàn toàn không có công việc gì kiếm ra tiền. Mình đi gom góp từng bó củi về cho anh em ấy chứ không phải là bán nha quý vị. Tức là anh vẫn có những cái người hàng xóm ấy ở xa, phải qua mấy quả núi thì mới tới. Tức mình vác củi đi cho hàng xóm, để hàng xóm cho đồng nào thì lấy đồng đấy về thì lâu lâu cả năm trời cuối năm thì mình đi chợ một lần để mình mua mắm mua muối quý vị.
Gia đình này ở rất xa khu đông dân cư. Không những xa mà cái cung đường vào đây toàn là đồi núi đá hiểm trở thôi. Em hỏi anh như thế này, tại sao anh lại không đưa vợ con ra ở những nơi phát triển để cho con em mình có cơ hội đi học? Tại sao anh lại quyết định ở một cái nơi xa xôi và biệt lập, mà xa xôi biệt lập như vậy? Ôi chả có chi cho tệp tiền nhà tu một nhon đỡ dê rồi nho từ chuôn đỡ tệp trong chuôn nào. Dù nè dù cho nhẹ dù chỉ mấy đại nhất tiền kỳ dù chỉ tao thả nhau là chỉ bùi dùng nhau. Ít lúc của chơi nào này bên nào này mà đấy lúc của chơi ít bộ tật trọ mà dù chỉ chữ. Anh chia sẻ một câu chuyện hết sức đời thường. Tức là gia đình anh là không có tiền quý vị. Không có tiền thì không thể nào mà di cư đi ở một nơi mà đông dân cư được. Để mà lấy một lô đất nhà để về hơn 100 triệu thì làm gì mà có tiền để đi mua quý vị. Cho nên quyết định sống ở một nơi như thế này, xa xôi như thế này. Cái đất này là đất ngày xưa của mình hay là anh thấy trống thì anh tới ở thôi. Cho án là sinh sự của thòn gió lò lầu giờ nê lê là gì có giá tuần đã nói nhau xưa. Nè ý chỉ cái chỉ một cái tê mà nè yếu thì tù nè tuần to gì là cái mua tê một ta cho mua lúc hè nè thầu nè mua tô san tàu mà yếu nè chỉ chủ hay chỉ chơi mà thầu chỉ do mà tí cũng ấy mà nè chỉ tôi yếu to ý tàu mà nè ba nè tô san to chứ mà ý我chỉ chơi mà chỉ muốn chơi ý rồi chỉ thấy thà nhau mà anh chỉ để ở sao số để là nhau có rất khó chăn anh cho thìอยู่ตัวเสียจัวแต่ย้อเจวันนี้ย้อเจจัวแต่อยู่ตัวเสียจิตูเจกูจัวปอแต่อยู่ย้อคนนี้mà tao rộng lại. Anh ấy chia sẻ ngày xưa anh là trẻ mồ côi. Đồng bào Mông anh em mình sống trên này thì ngày xưa sống là vẫn nằm trong khu đông dân cư anh em với nhau. Cái thời đó thì kẻ trộm mà cắp rất nhiều, anh ấy tạo ra của cải thì những người kẻ trộm luôn luôn tới cướp giật. Thì khi mà mình đi xử lý ở trong những cái trưởng thôn buôn ấy thì mình là trẻ mồ côi, người ta không hỗ trợ mình đúng, mình sai. Mình đúng nhưng mà người ta vẫn giải quyết là mình thành sai. Cho nên là anh ấy cảm thấy không có sự đoàn kết và không có tình thương trong đó, anh ấy buồn. Cho nên là từ cái giai đoạn đó anh mới quyết định di cư vào đây, đi tìm cái nơi trống vắng như thế này. Cảm thấy không thuộc về ai thì anh ấy ở và ở cho tới tận bây giờ. Khi mà chúng ta sinh ra là trẻ mồ côi đó là một sự hết thức thiệt thòi. Cô Đúc TV sinh ra xét về gia đình thì cũng mồ côi bố quý vị. Cô Đúc TV từ nhỏ tới lớn ở với mẹ. Dĩ nhiên là mẹ mình có lấy thêm một dượng thì chắc chắn là cái tình thương thì sẽ không bằng người cha đẻ của mình rồi. Những cái đứa trẻ mà trải qua tình thương, trải qua cái giai đoạn mồ côi, Cô Đúc TV rất hiểu về cái tình cảm đó. Ui, nước này đục lắm. Đến đồn trò này của hậu lai Là hồi tụi chia đi chứ. Thì tại vì chỉ muốn đè này hồi tụi chia hầu. Trên này cái nguồn nước cực kỳ khan hiếm quý vị. Dạo này hay có những cơn mưa thì gia đình mình đã làm cái máng này để mình tận dụng nước mưa rơi xuống. Đây là một điểm chung ở dưới Ninh Thuận cũng có. Anh em dân tộc thiểu số Đắc Ray đã luôn luôn uống nước mưa. Anh cho em hỏi là khi mà mưa xuống thì mình có thể tận dụng được cái nguồn nước mưa, còn khi mà mùa khô thì mình lấy nước ở đâu uống? Thọ lo nạp với họ đền nào thọ chán tuổi này mua đây từ là hậu. Chán đâu mà với người đê phụ tổ khó dễ lắm. Khó dễ nhá từ. Đế chứ ô. Anh bảo là mùa nắng ấy thì phải dùng cái can đi xách nước ở một cái hốc nước ở rất xa, đi khoảng bao nhiêu thì tới. Một bây giờ tính trong một giờ. Mùa tuổi lò mà ít tỉnh nó trông. Cả đi cả về xách được những can nước lên tới đây vào mùa khô thì phải mất hơn 1 tiếng đồng hồ quý vị. Hơn 1 tiếng đồng hồ thì chắc chắn là mình sẽ không gùi được nhiều, chỉ gùi được những cái can nhỏ thôi. Ý rõ bên bằng ga chèn gan tôi mê lò. Mỗi lần đi thì chỉ có múc được một tí nước thôi. Quý vị thấy khó khăn chưa? Đây, vùng này là ở đây là bà con có một điểm chung ở đây là thường xuyên gom góp củi lại chất thành đống như thế này để vào mùa mưa hoặc là mùa đông bà con được sưởi ấm cho cơ thể mình. Ở những vùng núi cao như thế này quý vị, khi mà mùa đông tới thì nhiệt độ có thể xuống 0 độ, nước đóng băng, có thể tuyết rơi vào những cái giai đoạn mà cực kỳ lạnh, buốt giá và rơi. Thì bà con sử dụng những cái thanh củi như thế này để mình sưởi ấm cho cơ thể. Ở đây anh cho em hỏi là ở đây khi mà mùa đông tới thì mình có làm được việc không? Nhưng là nó gió lối chân nó bộ tàu hồ lự.
Thì u chỉ tao này làm không được. thì mua lẩu ấy mua cho tôi thì mẹ chỉ bán thứ nhất thì u chỉ tao cũng chỉ mua chế用ba chỉ tao họ chút thế mà chia tao đi trả nó đi trả. Anh ấy chia sẻ rằng là mùa đông ở đây không làm được việc và chỉ ở nhà thôi. Cũng không có công việc gì để mà tạo ra đồng tiền và cũng không biết đi kiếm tiền ở đâu. Tại sao anh lại không rủ vợ đi làm công ty? Vì lý cha có chi hu có tụi bọn nhỉ thế anh cho tôi một thái công. Nhưng mà tụi bọn này tụi đồ con trai chỉ nó rồi là mua ra chỉ cho này. Chị nhà mình thì bị nặng tai và kiểu hơi khờ khờ một xíu thì công ty người ta không nhận. Công ty không nhận thì anh có thể anh có thể đi, tại sao anh không đi? Lỡ chi dạy của tụi bọn nhỉ vị đi cha có chim mùng. Nhưng mà cô có chim ô gió. Cô mò cô một tàu là có thích gì mù. Anh ấy bị ốm anh đi không được. Có mò đi chả anh bị đau đâu. Cô sáng này mà mù mà thật chơi chân chua mà cô mù tàu rồi nha. Tức là anh cái chân trái của anh ấy yếu. Khi mà làm những công việc nặng thì anh làm không được. Thế là làm không được, thế là cô mù ở nhà thôi. Nhà là cô từ xa tôi sẽ ta thì khó sẽ khó cô chỉ tàu lại cho tôi chỉ có cái thì là như thế này. Yêu thì yêu mua cứ tin đi chạy yêu tết tuổi thì sao cho cái rong thì yêu bao thì yêu luôn này yêu cho nhẹ khó xem nhá mà rồi thì sao rồi nhưng mà bây khó chạy tết mình tự nhiều tết tuổi sao gì cho mà rồi thì tết tuổi thì muốn gì thì lúc thôi chỉ chơi mà rồi thì nhớ liền mà thì yêu chỉ khơi yêu tết chỉ tao yêu nó. Anh ấy chia sẻ rằng là anh ấy bị bệnh tật như thế thì anh rất buồn khi mà anh không đi làm được tạo ra thu nhập nuôi con của mình. Con thì đang nhỏ, vợ thì khờ. Cho nên là đôi khi anh nghĩ anh cũng rất buồn, anh em thì không có, anh là trẻ mồ côi. Cái chân của anh nguyên nhân vì sao mà lại bị yếu? Có thầy của tao nói vị đi chán như thế mà thông thì tôi là nó yếu chốn nó chỉ trong. Tự nhiên là phát sinh đau như thế này thôi, đau ở màng đùi bên này, từ bên này dưới này thì yếu không đi được. Đôi khi mình làm những công việc nặng lắm cũng không được quý vị. Đây là một hoàn cảnh hết sức đặc biệt ở cái khu vực Mèo Vạc này. Cái hoàn cảnh của mình ở đây hết sức khó khăn ở nơi biệt lập như thế này thì thường xuyên có những YouTube thiện nguyện tới ghi hình và hỏi thăm gia đình mình không anh chị? Nếu lúc chế nó từ chua lên đó nó đến đây lại nói của một lần từ tòa thạy luôn này. Chỉ mua này. Ý xong tôi giờ mà tôi ít tiền mà rồi thà lưỡi cha tầm trong một là anh ấy chia sẻ là cũng có một số kênh tới thăm nhưng mà ít, một năm thì có đôi ba kênh cũng tới thăm hỏi thăm gia đình. Như thế mỗi lần tới người ta có cho quà của mình, cho quà cho mình không, ví dụ như là gửi một ít tiền cho mình tiêu, lỡ tua lỡ của mua nhiều đâu này. Chỉ mua này chỉ mua này thì ở bên nông mà nhà lại bố mình chỉ tới này mà với bà cho tôi sáng nào đủ muốn chắc cũng chắc có chi xong. Anh ấy chia sẻ một câu chuyện rất là không tốt trong cuộc sống này quý vị. Anh ấy chia sẻ là người ta tới quay không thôi. Trước khi rời đi thì người ta hoàn toàn không có giúp đỡ và cũng không có trao bất cứ một phần quà nào. Người ta hứa hẹn là đi rồi người ta sẽ mang quà tới và người ta đi luôn. Điều này là một điều không tốt trong cuộc sống. Riêng đối với Cú Đúc TV, đi tới đâu Cú Đúc TV giúp rất nhiều quý vị, giúp từ vùng Ninh Thuận lên tới tận trên Đồng Văn này. Tùy theo từng hoàn cảnh, những cái hoàn cảnh khó khăn là Cú Đúc TV giúp trị giá cao nhất lên 10 triệu. Đấy, còn những cái phong bì như thế này thì mấy trăm nghìn, thậm chí 1-2-3 triệu thôi. Hôm nay tới thăm hoàn cảnh gia đình này thì mình thấy là một hoàn cảnh gia đình hết sức khó khăn, cho nên là mình quyết định giúp cho gia đình 2 phần quà. 2 phần cũng khá lớn hơn so với những gia đình khác. Lúc nó còn bê tua say chúa coi cho bỏ nề nho nó chọn nhẹ thế cô shit thì ổn định cũng muốn cú sai rồi nhiều hơn này đợi nó con lên đợi nó từ nhẹ tỷ lên nhiều nho gọn thì chỉ cho mua để nó lại á. Đừng vứt cái này đi nhá, anh nhớ đừng vứt này đi, tiền em kẹp vào trong. Không biết là thông qua kênh của Đúc TV có mang lại nhiều điều thú vị và nhiều điều mới mẻ cho quý vị hay không? Xin bình luận bên dưới nhé. Quý vị cảm thấy hoàn cảnh gia đình này như thế nào? Có khó khăn hay không? Có đáng đến giúp đỡ hay không? Xin bình luận bên dưới nhé. Còn đối với Cú Đúc TV, khi mình rời đi thì tình thương của mình sẽ ở lại đây mãi mãi. Có một dịp nào đó Cú Đúc TV rảnh sẽ lên thăm nhiều hơn. Và cuối video Cú Đúc TV xin gửi lời chúc sức khỏe và bình yên tới tất cả quý vị. Xin chào.